Automation Lab xin chào các bạn. Hôm nay Nam sẽ cùng các bạn lập trình với EcoStruxure Control Expert, trước đây được biết đến là Unity Pro. Trong video này Nam sẽ hướng dẫn các bạn thiết kế một giao diện để điều khiển và theo dõi giá trị cho PLC. Tính năng màn hình vận hành hay còn gọi là Operator Screen này rất hữu ích trong lúc chúng ta thiết kế và vận hành thủ chương trình trong quá trình xây dựng hệ thống tự động hóa. Để tiết kiệm thời gian, Nam sẽ tận dụng chương trình điều khiển trạm bơm mà Nam hướng dẫn các bạn ở những video trước, và Nam cũng sẽ thực hiện các bước này rất cơ bản để các bạn có thể hiểu và áp dụng ngay vào chương trình của các bạn nếu cần thiết. Nói sơ lại về chương trình điều khiển trạm bơm, chúng ta sẽ có các tín hiệu đầu vào là nút chạy, dùng khẩn cấp với tín hiệu bơm đã sẵn sàng và tín hiệu phản hồi bơm đang chạy. Đầu ra sẽ là tín hiệu điều khiển bơm và tín hiệu báo lợi. Đầu tiên các bạn chọn chuột phải vào thư mục Operator Screens và chọn New Screen để tạo màn hình mới. Trong cửa sổ Screen Properties, các bạn đổi mục Name thành Feed Pump để phân biệt với các màn hình khác. Sau đó chúng ta chọn OK. Các bạn có thể thấy màn hình Feed Pump sẽ xuất hiện dưới thư mục Operator Screen của chúng ta. Để tạo nhãn hoặc viết chữ, các bạn chuột phải vào khu vực trong bất kỳ trọng cửa sổ Feed Pump, chọn New và chọn Text. Các bạn để ý thấy con trỏ chuột của chúng ta sẽ thay đổi. Lúc này Nam sẽ tạo một ô để điện trợ. Chúng ta nhập đúp chuột vào ô này để thay đổi thông tin, cũng như font chỉ cho dễ đọc. Nam sẽ tạo nội dung là Pump Control, font chữ là Arial và cổ chữ là 14, canh giữa kiểu chữ bô và màu đen. Về trong ô này thì các bạn có thể để tiếng Việt hay bất kỳ ngôn ngữ nào, chỉ cần chọn đúng font chứ có hỗ trợ ngôn ngữ đó là được. Tiếp theo, Nam sẽ xóa đường viền xung quanh cái hộp bằng cách nhấn vào The Drawing trong mục Line, chọn None và nhấn OK. Các bạn có thể thấy nội dung của chúng ta đã được thay đổi. Tương tự, Nam sẽ tạo thêm 3 nhãn là Input, Output và Feedback để phân loại ngõ vào, ngõ ra và phản hồi của chương trình. Tiếp theo, đối với ngõ vào, Nam sẽ sử dụng nút nhấn để điều khiển và mô phỏng. Các bạn nhấn vào nút Push Button trên thanh công cụ và về một nút nhấn trên màn hình. Tương tự như phần nhãn, chúng ta sẽ nhập đúp để chỉnh sửa nút nhấn này. Đầu tiên, Nam sẽ gán biển cho nút nhấn này là biển Start. Chúng ta sẽ sửa phần text này là Start. Trong khu vực Control Element Style, các bạn chọn giúp Nam mực with latching để chọn chế độ nhận giữ. Trong thẻ Animation, các bạn chọn Animated Object và khai báo biển Start này vào mức Variable để nút hiển thị trạng thái của biển Start. Sau đó các bạn按OK. Nam sẽ làm tương tự cho nút dụng khẩn cấp, tín hiệu phản hồi bơm sẵn sàng và bơm đang chạy. Cuối cùng, Nam sẽ hướng dẫn mọi người hiển thị 2 ngõ ra là tín hiệu chạy và tín hiệu lội. Chúng ta sẽ về một hình tròn. Các bạn nhập đúp chuột vào đới màu thành màu xanh. Trong thẻ Animation đó, Nam chọn Animated Object và gắn biển bơm chạy. Khi trong Display Condition, các bạn chọn mức bit thì bệm 1 và bấm OK. Các bạn copy và paste hình tròn này và đổi màu thành mỡ. Trong thẻ Animation, các bạn chọn mức bit dài là 0 và bấm OK. Sau đó các bạn kéo chọn cả hai hình tròn này, dùng nút cảnh lễ trái và cảnh lễ trên ở trong thanh công cụ. Nam sẽ tạo một nhãn để hiển thị trường hợp bị lỗi. Tương tự như đèn báo bơm chạy, chúng ta sẽ chọn bit mà Pump Mode và Apply. Do là dạng chủ, trong thẻ Animation Type, các bạn chọn Standard Display và nhận OK. Chúng ta sẽ build chương trình và tải xuống PLC. Để kích hoạt màn hình vận hành, các bạn nhấn vào nút cho phép ghi biến trên thanh công cụ. Nam sẽ giả lập tín hiệu bơm đã sẵn sàng và điều khiển bơm chảy. Các bạn có thể thấy khi hết 15 giây từ khi kích hoạt, nếu không có tín hiệu phản hồi là bơm đã chảy. Chương trình tự xác định có lợi và ngắt tín hiệu điều khiển. Nam sẽ bấm nút Stop để đặt lại trạng thái. Bây giờ Nam sẽ bắt bơm và giả lập tín hiệu phản hồi là bơm đã chạy. Thì các bạn có thể thấy giao diện vận hành giúp chúng ta theo dõi và điều khiển chương trình dễ dàng và trực quan hơn, giống như một HMI vậy. Vậy là chúng ta đã hoàn thành việc thiết kế
và sử dụng giao diện vận hành Operator Screen trong EcoStruxure Control Expert. Nếu có thắc mắc hoặc trao đổi, các bạn cứ comment bên dưới. Nam sẽ hỗ trợ và tư vấn các bạn. Chúc các bạn thành công.